Đây là một plugin mà editor cũng muốn cho bạn biết. Cùng xem đến cuối video để biết được link tải nhé. Đây là một plugin có hơn 1.300 sound effect đa dạng các loại khác nhau. Ngoài ra, nó còn có các effect đã được setting sẵn. Plugin này rất phù hợp cho các bạn đang làm editor cũng như là các content creator với cách sử dụng rất là đơn giản. Chỉ cần tìm một cái sound effect phù hợp, click chọn nó sẽ tự động ép vào cái project của bạn. Còn hiệu ứng thì các bạn nhớ chọn cái line âm thanh trước rồi hãy chọn effect. Cách cài đặt plugin thì bạn yên tâm. Ở đây nó đã có một cái file hướng dẫn, các bạn chỉ cần làm theo là được. Và link tải plugin mình sẽ để ở đây. Các bạn hãy tải về và trải nghiệm thử nha.